Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi phát hiện ra hơi thở của hồn thú mấy chục vạn năm chuẩn bị bạo nộ, điều này có thể khiến toàn bộ Hạo Thiên Tông bị hủy hoại, thì Thái Thản và Ngưu Thiên đã cho toàn bộ đệ tử sơ tán. Tuy nhiên, Phương Đông lúc này đi ngược lại với hướng của mọi người, dù chịu áp lực cực lớn nhưng hắn vẫn cố gắng đi đến chỗ của Hoắc Vũ Hạo, vẻ lo lắng cũng không giấu được trên đôi mắt. Cùng lúc đó, trong Hàn Ngọc Phòng, năng lượng băng cực hạn đã sinh ra cực hạn chi hỏa, hai luồng năng lượng bất đồng khiến cho Tuyết Đế giờ đây như một trái bom sắp bạo nộ. Ngay cả Y Lai Khắc Tư cũng hết cách, nên lúc này đây ai nấy đều mang vẻ mặt trầm mặc. Thấy vậy, Hoắc Vũ Hạo không muốn ngồi yên chờ Diêm Vương đến đón, hắn vội lên tiếng: Y lão, Tuyết Đế, Băng Đế, Thiên Mộng Ca, chúng ta không thể bỏ cuộc, hợp lực của tất cả chúng ta lại, không biết chừng có thể khống chế được Tuyết Đan. Y Lai Khắc Tư trầm mặc đáp: nếu thật sự có cách, ta còn phải ở đây tiếp tục chờ đợi hay sao? Không khí trầm mặc lại càng thêm nặng nề. Bất chợt, thanh âm của Thiên Mộng Băng Tằm vang lên: vậy nếu như lấy toàn bộ tinh thần bản nguyên cộng thêm toàn bộ linh thức của ta thì sao? Ánh mắt Y lão chợt lóe lên tinh quang, có lẽ vẫn còn một tia hy vọng cho bọn họ. Nghe vậy, Thiên Mộng Băng Tằm hướng ánh mắt về phía Băng Đế chân thành nói: ta biết cô sẽ không chấp nhận ta, nhưng thời gian mấy năm nay được ở cạnh cô là ta đã mãn nguyện lắm rồi. Nói thêm mấy lời có cánh, cuối cùng con tằm này chốt hạ bằng một câu ta yêu nàng. Dường như Băng Đế lúc này đã bị đối phương làm cho cảm động, thanh âm nghẹn ngào cũng vang lên: Thiên Mộng, nếu như có thể tiếp tục sống, ta nguyện nghe lại câu nói vừa rồi của ngươi. Ở bên cạnh, Y Lai Khắc Tư cũng vì tràng cảnh này mà xúc động, y cũng cất giọng nói: Thiên Mộng, từ nay trở đi, lão phu sẽ không xem ngươi là con tằm béo ú nữa, ngươi có đủ tư cách để làm bằng hữu của ta. Lời vừa dứt, pháp trượng trên tay y bắt đầu hoạt động. Lần này, bất kể kết quả có ra sao, ông cũng quyết tâm muốn cố hết sức vật lộn một phen. Rất nhanh, theo lời chỉ dẫn của y, thì ngũ vị nhất thể mau chóng hình thành. Ngay sau đó, một luồng năng lượng khủng bố lập tức phóng thẳng lên trời cao, khiến toàn bộ Hạo Thiên Tông lần nữa chấn động. Cùng thời điểm đó, Thái Thản và Ngưu Thiên đã đến. Chứng kiến luồng khí tức lăng loạn trên người tiểu tử này, bọn họ thầm nghĩ có lẽ cậu ta bị tẩu hỏa nhập ma. Thế nhưng thấy hai người đến, Y lão chợt lên tiếng: nếu không muốn Hạo Thiên Tông bị tan thành tro bụi thì mau giúp chúng ta một tay. Thái Thản và Ngưu Thiên nghe thấy thanh âm này thì vô cùng bất ngờ, nhưng hai người ngoài nghe theo thì không còn cách nào khác. Ngay khi thần thức chi hỏa của Y Lai Khắc Tư phóng thích ra, thất vị nhất thể đã cùng nhau dẫn dắt Tuyết Đan ra ngoài, sau đó hợp lực để phong ấn nó lại. Nói thì nhanh, nhưng quá trình diễn ra thập phần gian khổ, chỉ cần sơ sẩy một chút là có thể khiến toàn bộ bọn họ cùng nơi này bị hủy diệt. Cũng may trời không phụ lòng người, tất cả đã thành công. Tuyết Đế đã dung nhập vào trong Tuyết Đan và hình thành nên một phôi thai. Tuy nhiên đến nước này thì Y lão lại có chút không nỡ, bởi linh thể của ông dần trong suốt và sắp phải biến mất. Thì ra, ngay từ lúc đầu thi triển bí pháp cấp thần thì ông đã biết ngày mai mình không thể nhìn thấy ánh mặt trời nữa rồi. Hoắc Vũ Hạo oa khóc, lo lắng cầu xin ông mau vào lại tinh thần chi hải của mình, nhưng đã không kịp nữa rồi. Ở phía đối diện, y cũng nhìn hắn chửi mới nói: nếu có một ngày ngươi thật sự có thể bước đến trình độ thần thánh ở thế giới này, nói không chừng lại có thể đến một không gian xa lạ nào đó, tìm ra một mảnh thần thức khác của ta, hoặc là với mối liên hệ vi diệu giữa ta và ngươi, có thể hoàn nguyên thần thức hỏa của ta, vậy thì ta sẽ chờ ngày đó. Không cần phải đau thương, với ta mà nói cũng không phải lần đầu tử vong, lần này có thể sáng tạo một kỳ tích, sáng tạo một mệnh thể hoàn toàn mới đã là rất xứng đáng rồi. Nói đến đây, ông hướng ánh mắt về Thái Thản và Ngưu Thiên nói: hai vị, phiền các ngươi hỗ trợ. Đại tông chủ khoát tay, Hoắc Vũ Hạo lập tức rơi vào hôn mê. Lúc này, Thái Thản không nhịn được gấp gáp hỏi: lực lượng của thần, ngươi vừa rồi sử dụng chính là lực lượng của thần? Y Lai Khắc Tư nhẹ nhàng gật đầu đáp: trên người hai vị ta cũng cảm nhận thấy được khí tức thần thánh, lại còn có chính khí hạo nhiên, ta cũng không còn thời gian nữa, mong nhị vị tin vào cái nhìn của ta, đồ đệ này của ta tâm địa thiện lương, chí tình chí nghĩa, tất vi lương xứng, mong hai vị không khó dễ nó quá nhiều, giúp ta an ủi hắn nhiều hơn, hoặc là các vị cũng có thể theo quan điểm của mình bảo cho hắn biết làm thế nào để ta sống lại. Nói tới đây thì y cũng hoàn toàn biến mất. Trên người Hoắc Vũ Hạo bất ngờ hiện lên một hồn hoàn màu xám. Chứng kiến một màn này, hai vị tông chủ vô cùng thất kinh. Ngưu Thiên cũng nén lại tâm trạng buồn bã hưng phấn nói: kỳ thật, ta rất mong chờ nhìn thấy kỳ tích mà nhiều người chúng ta hợp lực tạo thành sẽ ra sao. Thời gian rất nhanh trôi qua, khi Hoắc Vũ Hạo tỉnh lại thì vẫn đau buồn vô cùng. Thời gian này, Phương Đông vẫn ở bên cạnh an ủi hắn. Tuy nhiên, chuyện kể ra rất dài dòng nên Hoắc Vũ Hạo chỉ có thể nói rằng một người quan trọng với bản thân vừa mất. Sau này, có thời gian sẽ kể lại mọi thứ cho đối phương biết. Đến đây thì cũng hết tập 60 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.